Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 110, Balanced Binary Tree, cây nhị phân cân bằng. Mình sẽ có một cái cây nhị phân và mình phải xác định xem chiều cao của cái cây này nó có cân bằng hay không. Để xác định xem một cái cây nó có cân bằng hay không, thì với mỗi một nốt ở trong cái cây, mình phải xác định xem chiều cao cây con bên trái và chiều cao cây con bên phải. Sự chênh lệch giữa hai cái chiều cao này nó có bé hơn hoặc bằng một hay không. Ở trong ví dụ một này, chiều cao bên trái của nó sẽ là một và chiều cao bên phải của nó sẽ là hai. Thì sự chênh lệch chiều cao của chúng bằng cách là mình lấy hai chiều cao này trừ nhau, và đương nhiên mình phải lấy giá trị tuyệt đối, absolute, thì nó sẽ bằng một. Thì cái sự chênh lệch này nó bé hơn hoặc bằng một, nó sẽ là một cái cây cân bằng. Ngược lại, nếu như nó lớn hơn một, nó sẽ là một cái cây không cân bằng. Và đương nhiên không chỉ với mỗi nốt gốc mà mình phải set như vậy cho tất cả các nốt ở trong một cái cây nhị phân. Ở ví dụ số 1 thì đây là một cái cây nhị phân cân bằng. Ngược lại thì ở ví dụ số 2 nó là một cái cây không cân bằng. Những cái nốt 2, 3, 4 này thì nó cân bằng, nhưng mà tại cái nốt số 1 mình có chiều cao bên trái là 3 và chiều cao bên phải là một, thì cái sự chênh lệch chiều cao của chúng là bằng 2, thì nó không thỏa mãn cái điều kiện của mình, nó lớn hơn một. Mình biết rằng đây không phải là một cái cây cân bằng, mình sẽ trả về false. Khi mà mình làm việc với cây, mình sẽ thường có hai thuật toán chủ yếu. Thứ nhất là tìm kiếm theo chiều sâu DFS, thứ hai là tìm kiếm theo chiều rộng BFS. Ở trong bài này, mình sẽ sử dụng thuật toán tìm kiếm theo chiều sâu. Mình sẽ nói sơ qua cách thức hoạt động của DFS. Mình sẽ bắt đầu từ nốt gốc và mình đi sâu xuống theo một hướng. Tới khi nào mà mình không thể đi sâu xuống được nữa, mình sẽ quay trở lại cái ngã rẽ gần nhất và mình đi một con đường khác. Mình lại tiếp tục quay trở lại cái ngã rẽ, mình đi một con đường khác. Mình lại tiếp tục quay trở về một số 1, mình đi một con đường khác, cho tới khi nào mà mình duyệt hết tất cả các nốt ở trong cái cây, thì đó chính là thuật toán tìm kiếm theo chiều sâu. Mình sẽ sử dụng thuật toán này để tính chiều cao cho từng nốt, và với mỗi một nốt mình có chiều cao của cây con bên trái và chiều cao cây con bên phải. Mình có thể tính toán cái sự chênh lệch chiều cao của chúng, và chỉ cần có một cái sự chênh lệch lớn hơn một thì mình sẽ trả về false. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vô cách giải thôi. Mình sẽ sử dụng thuật toán DFS để mình đi tính chiều cao cho một cái cây nhị phân. Mình có một cái công thức để tính chiều cao tại mỗi nốt sẽ bằng một. Một đây chính là cái nốt mà hiện tại, cộng với lại max của chiều cao cây con bên trái hoặc là chiều cao của cây con bên phải. Thì với công thức này bây giờ mình sẽ áp dụng đi tính chiều cao của từng nốt ở trong cái cây con ở phía bên trái này. Mình sẽ bắt đầu từ root node và mình phải đi tìm chiều cao ở phía bên trái trước. Thì mình sẽ gọi truy hồi như vậy. Thì tại cái nốt số 9 này nó sẽ có hai cái nốt con rỗng, thì chiều cao của một cái nốt rỗng sẽ là 0. Lúc này chiều cao tại nốt số 9 sẽ bằng 1 cộng với lại max giữa hai cái chiều cao này. Max của hai cái này vẫn là 0, chiều cao của nốt số 9 sẽ bằng 1. Tiếp tục mình đi tìm chiều cao ở phía bên phải. Tại cái nốt số 15 này, tương tự như nốt số 9, chiều cao của nó sẽ bằng 1. Và tại nốt số 7, chiều cao của nó vẫn sẽ bằng 1. Và khi mình có chiều cao của cây con bên trái và bên phải, mình sẽ tiếp tục tính cái chiều cao ở phía trên. Mình áp dụng công thức hồi nãy sẽ bằng 1 cộng với lại max giữa thằng bên trái và thằng bên phải. Thì hai cái này bằng nhau, mình lấy cái nào cũng được. Chiều cao của nốt số 20 sẽ bằng 2 và chiều cao tại nốt gốc là nốt số 3 sẽ bằng 2 cộng 1 là bằng 3. Nhưng mà ở đây mình đang đi tìm chiều cao của cái cây chứ mình chưa xác định xem nó có cân bằng hay không cân bằng. Mình sẽ có một cái biến toàn cục global variable. Lúc đầu thì mình sẽ cho nó là true. Trong quá trình mà mình đi tính những cái chiều cao như vậy, ví dụ như tập nó số 20 này đi, thì trước khi mình trả về cái chiều cao số 2 này, mình đã có chiều cao cây con bên trái và chiều cao cây con bên phải. Mình chỉ việc đi tính sự chênh lệch giữa hai chiều cao này. Sự chênh lệch của nó là bằng 0. Mình giả sử nếu như sự chênh lệch của nó lớn hơn 1, tuy như bằng 2, thì mình sẽ thay đổi cái biến toàn cục này sẽ là false. Và tới cuối cùng mình chỉ việc trả về cái giá trị boolean của cái biến này chính là false. Chỉ cần tại một nốt cái sự chênh lệch này nó không hợp lệ thôi thì nguyên cái cây này nó sẽ trở nên không cân bằng. Thay vì mình dùng cái biến toàn cục thì mình có thể trả về một cái giá trị boolean và chiều cao của cái nốt đó khi mà mình gọi cái hàm DFS. Tại nốt số 1 này mình có chiều cao bên trái là 0, chiều cao bên phải là 0. Mình sẽ tính xem sự chênh lệch giữa hai cái độ cao này. Nếu như sự chênh lệch của nó bé hơn 1 thì mình sẽ trả về true. Có nghĩa là cái cây con tại nốt số 4 này nó cân bằng và chiều cao của nó sẽ bằng 1. Tại nốt số 5 này nó là một cây con cân bằng, chiều cao của nó sẽ là 1. Mình đã có giá trị ở phía bên trái và mình phải đi tìm cặp giá trị ở phía bên phải. Thì đây là một nốt rỗng. Mình có thể quy ước rằng nốt rỗng là một cái cây cân bằng và độ cao của nó sẽ là 0. Trở về lại cái nốt số 4, nó sẽ là một cái cây cân bằng
với chiều cao là 2. Tại vì mình lấy chiều cao lớn hơn, mình cộng thêm 1. Nốt số 3, nó là một cây cân bằng, chiều cao của nó sẽ bằng 2 cộng 1 là 3. Ở nốt số 3 bên này, nó là một cây cân bằng có chiều cao là 1. Tại nốt số 2 này, ở phía bên trái có chiều cao là 3, ở phía bên phải có chiều cao là 1. Sự chênh lệch của nó bằng 2, vậy thì nó không còn là một cái cây cân bằng nữa. Mình sẽ trả về false, và mình cũng phải trả về chiều cao của cây đó sẽ bằng 3 cộng 1 là 4. Ở nốt số 2 bên này là một cái cây cân bằng có chiều cao là 1. Và tại nốt số 1, tại vì ở phía bên trái của mình đã không cân bằng rồi, thì mình cũng phải trả về là không cân bằng. Mình cũng đi tính chiều cao tại nốt số 1 là bằng 4 cộng 1 là 5. Cuối cùng thì mình chỉ việc trả về cái giá trị boolean tại cái nốt gốc này, chính là cái kết quả của mình. Thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Thời gian thực thi của mình, time complexity, sẽ là O of n. Tại vì trong cái cây này mình có n node, mình sẽ đi qua hết n node. Space complexity của mình sẽ là O of h. H ở đây là chiều cao của cái cây mà mình đang set. Không để các bạn đợi lâu nữa, bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Đầu tiên mình sẽ đi định nghĩa cái hàm DFS của mình. Nó sẽ nhận cái tham số là node. Khi mình viết một cái hàm truy hồi thì mình cần phải có một cái điểm dừng hoặc là một cái base case. Ở đây base case của mình là khi cái node này nó null, tức là mình không thể đi tiếp được nữa, mình sẽ trả về một cái giá trị boolean, có nghĩa là cái cây này nó có cân bằng hay không, và chiều cao của cái cây thì chiều cao của node null sẽ là 0, thì cái giá trị boolean để xem nó có cân bằng hay không và chiều cao của cái cây. Tiếp đến mình sẽ tính giá trị ở bên trái bằng cách là mình gọi DFS ở cái con ở bên trái và giá trị ở bên phải bằng cách là mình gọi DFS lần nữa ở trên cái cây con ở bên phải. Mình đi tính cái giá trị mà mình cần phải trả về cho cái node hiện tại, thì mình phải trả về một cái giá trị boolean để xem nó cân bằng hay không cân bằng. Thì cái cây này nó cân bằng khi giá trị ở bên trái của nó cân bằng và giá trị ở bên phải của nó cũng phải cân bằng, và cái sự chênh lệch độ cao của nó chính là cái giá trị tuyệt đối của h left trừ h right phải bé hơn hoặc bằng 1. Thì nếu như ba cái điều kiện này đều là true thì cái balance của mình sẽ là true. Một trong những cái điều kiện này là false thì lập tức cái balance của mình sẽ là false. Và mình cũng phải trả về cái chiều cao hiện tại là sẽ bằng 1 cộng với lại max của h left và h right. Và mình phải trả về cặp giá trị balance và height này. Mình cũng không quên gọi hàm DFS từ cái node gốc, và mình chỉ việc lấy cái giá trị đầu tiên thôi, chính là cái giá trị boolean mà mình cần phải trả về, và mình sẽ return result. Mình sẽ submit thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.